Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Trong phòng khách có một xác động vật lớn đã chết, có ai biết phải làm gì không? Tôi vội hỏi. Nó lớn bao nhiêu? Khoảng 1m6, cân nặng khoảng 50kg, bắn lên rất nhiều mào, trên tường cũng có. Vậy làm thế nào tôi có thể xử lý nó sạch sẽ, không để lại dấu vết? Những người khác trong nhóm đều cảm thấy có chút thú vị. Chôn vào hố không phải là được rồi sao? Xác chết thì dễ xử lý, vết máu không dễ xử lý. Nếu là động vật có thể đến chỗ mai táng thú cưng, có thể hỏa thiêu. Xem nhóm đang thảo luận nghiêm túc, tôi thấy thú vị hỏi một câu. Phòng 301, bạn nói xem con vật lớn này có phải là người không? Sau khi tôi nhắn câu nói này, vừa rồi trong nhóm còn đang ồn ào, ở trong nhóm giúp đưa ra ý tưởng, bỗng nhiên trở nên im lặng. Một lúc sau yên tĩnh đáng sợ. Sau một thời gian, chỉ có xuất hiện 2-3 mấy tin nhắn. Phòng 202 tắc 301, không phải là bạn rớt người thật chứ? Bạn chụp ảnh đi. Sao nghe lạ vậy? Con vật lớn đó chết như thế nào? Sau một lát, chủ sở hữu 301 mới trả lời đơn giản một câu. Vô tình rớt thôi. Câu trả lời này quá hời hợt. Mọi người tự nhiên không hài lòng. Dưới sự truy vấn của mọi người, 301 mới miễn cưỡng giải thích. Chính xác mà nói, vừa rồi trong nhà bỗng nhiên có một con vật. Tôi hơi sợ, vô tình rớt chết nó. Máu chảy khắp sàn nhà. Vì vậy làm sao tôi có thể khiến một thứ dài 1,6 mét, nặng hơn 50kg của xác động vật chuyển đi một cách im lặng hoặc xử lý sạch sẽ mà không để lại dấu vết? Lời nói 301 khiến tôi phấn chấn. Động vật nào dài 1,6 mét, còn nặng 50kg nữa? Những người trong nhóm cũng cảm thấy kỳ quái. Tắc 301, vào nửa đêm, sao bạn lại lấy chuyện này ra đùa? Bạn cố ý nói thế à? Bạn nhìn vào mô tả của anh ấy, rõ ràng là muốn người ta nghĩ theo hướng đó. Phòng 202 nghĩ đến cái gì? Phòng 301 sống ở tầng trên của tôi. Tôi vừa nghe thấy gì đó. Phòng 301 nhanh chóng giải thích, đó là xương đùi của con vật này đặc biệt cứng. Tôi lấy rìu đều chặt không đứt. Tôi không đùa đâu. Máu trên tường và sàn nhà. Và nó tỏa ra mùi. Tôi phải xử lý nó ngay bây giờ, nhưng gặp phải một số vấn đề. Trong nhóm có ai hiểu không? Giúp tôi với. Phòng 301 có vẻ rất khẩn cấp. Hắn lại hỏi trong nhóm. Còn có vừa nãy, tôi phát hiện đầu của nó tròn tròn, rất chiếm không gian. Có nên cắn dẹt không? Nhìn thấy anh ấy có nhiều câu hỏi như vậy. Phòng 501 hỏi anh ấy có phải là lần đầu tiên của bạn không? Gần như vậy. Thảo nào công việc từ đầu đến cuối cũng không biết làm thế nào. Phòng 201 nghi ngờ hỏi, các bạn đang nói gì vậy? Phòng 501 giải thích cho anh ta, xử lý xác chết, còn có thể nói gì nữa? Phòng 202 rõ ràng là sợ hãi. Mấy người, nghiêm túc à? Phòng 301 nói, tôi không hiểu lắm. Vậy các bạn có phương án đáng tin cậy không? Trong nhóm im lặng một lúc, thấy không ai nói chuyện. Phòng 606 chủ động nói, được rồi, để tôi. Phòng 301, cái này của bạn đơn giản mà. Trước đây không phải đã nói rồi sao? Đào một cái hố lớn 3 mét để thi thể vào. Được không? Tôi đề nghị, sẽ sớm bị thối rữa thôi. Mùi hôi của xác chết không thể che được. Phòng 501 bổ sung có thể được bọc bằng than hoạt tính. Than hoạt tính có thể hấp thụ độ ẩm trong không khí, ức chế sự sinh sản của sáu khuẩn, do đó có tác dụng nhất định làm giảm sự thối rữa của cơ thể. Đồng thời than hoạt tính cũng có tác dụng hấp phụ mạnh, có thể hấp thụ các phân tử tạo ra mùi ướt, có thể che giấu việc chôn xác. Đồ dùng phòng nước cũng được, điều kiện có hạn, có gì thì dùng nấy. Phòng 202 vội vàng ngắt lời, khoan, tôi không hiểu. Các người không nghi ngờ gì sao? Phòng 301 có chút thiếu kiên nhẫn. Nghi ngờ cái gì? Tôi còn có thể nói dối bạn sao? Tôi đang ngồi trên ghế sofa trong phòng khách. Trước mặt là xác động vật. Tôi sắp phiền chết rồi. Giá như có một cái cưa máy thì tốt. Phòng 501 đừng bao giờ dùng cưa máy. Tiếng cưa máy rất lớn. Dùng cưa dây cưa. Hãy kiên nhẫn. Ha ha, tôi biết rồi. Tôi gần như nghĩ rằng 301 đã rớt ai đó. Các bạn đã thấy rồi. Con vật lớn đó thực ra là một con chó. Phòng 202 bối rối hỏi, chó? Đúng vậy, chiều dài cơ thể của một con chó lớn cũng là 1m6. Phòng 202 vẫn nghi ngờ, nhưng con chó có nặng như vậy không? 50kg, hơn nữa, nếu là chó thì cũng không cần lén xử lý đi. Tôi không chỉ lo lắng về ích của phòng 202, nhắc nhở nói, thể hình lớn thì 50kg là bình thường. Không tin bạn lên mạng tìm kiếm một chút. Đúng thế, trước đây tôi nuôi chó Kim Mao là 120 cân. Phòng 202 nửa tin nửa nghi. Được rồi, phòng 301 mô tả quá giống người. Tôi suýt gọi cảnh sát. Báo cảnh sát gì nếu thật sự rớt người?
Ai sẽ nói trong nhóm? Hơn nữa còn nói rõ ràng như vậy. Phòng 301 không phải kẻ ngốc. 301 không biết khi nào. Ồ, đúng rồi, những gì tôi mô tả không chính xác lắm. Xin lỗi. Đừng gọi cảnh sát. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm. Không sao đâu, cũng là lần đầu tiên của bạn. Một chút tiết lộ là bình thường. Không suy nghĩ chu đáo là không thể tránh khỏi. Nếu là người khác sợ thì không tốt lắm. Tôi nói xong câu này không lâu. Phòng 704 lúc nào cũng không nói chuyện bỗng nhiên nói chuyện riêng với tôi. 704 đánh máy nhanh. Đừng nói chuyện trong nhóm nữa, nó không phải là chó. 301 rớt người rồi, bạn còn không nhìn ra sao? Tôi tiện tay trả lời. Bạn cũng bị ảnh hưởng bởi phòng 202 sao? Ảnh hưởng em gái cậu, bạn có đầu óc không? Phòng 301 nếu rớt một con chó, sao không nói là chó? Còn nói là động vật lớn gì nữa? Hắn cố ý đấy. Làm mờ đối tượng bị rớt thành động vật. Hơn nữa còn bắn rất nhiều máu ra ngoài. Nghĩa là không phải là chết bình thường. Tôi lật lên lịch sử trò chuyện. Hơi giống. Không trách phòng 704 nghĩ nhiều. Mô tả của phòng 301 này có nghi ngờ. Phòng 704 tiếp tục phân tích. Nói cách khác, người này bị rớt bởi 301. Bạn nghĩ là hắn đã rớt một con chó. Đây là chuyện lớn gì sao? Tại sao phải xử lý nó mà không để lại dấu vết? Là muốn trốn tránh cảnh sát truy tìm. Chắc chắn rồi, chuyện này thật kỳ lạ. Tóm lại, bạn đừng nhắn trong nhóm là được rồi. Vậy có thể chỉ là đùa thôi không? Cũng có thể. Có thể là gì? Đang lên kế hoạch trước. Muốn hỏi ý kiến của nhóm. Tiếp thu ý kiến. Hắn tiếp thu ý kiến định làm gì? Chuẩn bị rớt người, lên kế hoạch trước về việc xử lý thi thể. Phòng 704 im lặng, bỗng nhiên ở trong nhóm, phòng 403 lao ra nhắn. Người này gửi một cái biểu cảm cười trộm. Tắc 704, bạn đùa gì vậy? Phòng 301 đang trong nhóm. Nếu bạn không sợ người ta thật sự ghét với bạn, bạn cứ hỏi trực tiếp anh ta đi. Phòng 301 không hiểu, bạn đang nói gì vậy? Phòng 403 ha ha. Hắn vừa nói chuyện riêng, nói anh đã rớt người. Đừng nói chuyện trong nhóm. Phòng 704 nhìn thấy suýt tức chết. Bạn muốn chết à? Sao lại nhắn trong nhóm? Phòng 403 chả nghĩ thế. Đều là hàng xóm, không có người ngoài. Chúng ta đều ở trong nhóm. Sợ cái gì? Hắn còn có thể rớt ngươi diệt khẩu. Có vẻ như phòng 704 không chỉ nói với tôi về chuyện này. Tôi hơi tức giận. Ha ha, phòng 403, bạn thật đáng chết. Lúc sau phòng 403 sẽ gửi ảnh chụp màn hình trò chuyện riêng tư của 704 gửi đến nhóm với anh ấy. Có ý là phòng 301 rớt người. Cho nên mới cố ý đem đối tượng bị rớt làm mờ thành động vật và vội vàng muốn xử lý nó mà không để lại dấu vết. Lời này phòng 704 cũng đã nói với tôi rồi. Xem lịch sử trò chuyện. Phòng 501 ở trong nhóm nhắn. 704, bạn thông minh quá. Trong nhóm này chỉ có bạn là người thông minh nhất. Phòng 704 cũng tức giận. Tin thì tin, không tin thì thôi. Không phải chúng tôi không tin. Vâng, ha ha, xin lỗi. Tôi không nhịn nổi, bạn diễn kịch giỏi quá. Phòng 301 thấy tình hình không đúng cũng nhanh chóng đi ra xin lỗi. Thật sự xin lỗi vì đã gây rắc rối cho mọi người. Đúng là lần đầu tiên tôi không có kinh nghiệm. Chưa từng xử lý trước đây, cho nên mới nghĩ đến hỏi mọi người một chút. Thế rồi, nhưng mọi người đều không tin phòng 704. Phòng 202 yếu ớt nói. Tại sao tôi cảm thấy phòng 704 nói có khá đúng? Phòng 403 thiếu kia nhẫn đừng nhắc đến. Đừng làm loạn nữa, như vậy là được rồi. Phòng 202 bị mắng cũng tức giận. Anh ta nhắn lại. Tôi không phải là làm loạn, đừng nói về tôi nữa. Phòng 704 nghi ngờ rất hợp lý. Nếu là chó, vậy tại sao phải lặng lẽ không để lại dấu vết, xử lý nó? Phòng 403 không vui, nếu không thì con phải tổ chức tang lễ cho nó à? Nhìn thấy muốn cãi nhau, tôi nhanh chóng nhắc nhở phòng 403. Bạn không hiểu ý nghĩa của phòng 202. Ý anh ta là một con chó, có thể xử lý thoải mái, không cần phải làm mọi thứ để xử lý lặng lẽ. Phòng 202 cũng nói, đúng vậy, càng im lặng. Vậy không phải càng phải che đậy cái gì sao? Một con chó chết có cần che đậy không? Phòng 403 nhằn, không biết nên nói gì. Bạn rớt người rồi còn muốn hỏi hàng xóm của bạn sao? Là bạn suy nghĩ nhiều thôi, suốt ngày nghĩ mấy thứ sâu xa. Phòng 403 không nể mặt nhắn lại, lập tức nhắn, tôi vội nhắn. 403 bạn kiểm soát đi. Người ta chỉ là suy đoán. Tại sao bạn lại phản ứng dữ dội như vậy? Phòng 501 cũng giải thích. Ha ha, phòng 202 bạn đừng sợ. Bạn xem phòng 301 đã nói hết rồi. Động vật lớn, 1m6. Nặng 50 kg. Lớn như vậy đương nhiên không thể tùy tiện vứt đi. Và đây là thành phố. Sau khi xác chết bị hư hỏng sẽ có ảnh hưởng rất lớn. Nếu các mảnh thịt được vứt bừa bãi, nó cũng sẽ gây hoảng loạn. Cho nên mới cần xử lý đúng cách không để lại dấu vết. Đúng không? Phòng 301. Phòng 301 nhắn lại. Phải. Bây giờ tôi có rất nhiều lông và xương vụn ở nhà, khiến tôi phiền chết mất. Mọi người đừng trách tôi. Tôi quá ngu ngốc, thiếu kinh nghiệm.
Trước đây cũng chưa từng nghĩ đến việc xử lý thi thể như thế nào. Không phải lỗi của anh, lần đầu tiên ai gặp phải chuyện này. Tất cả đều sẽ không biết phải làm gì. Đừng vội, hãy bình tĩnh. Từ từ nhé. Ha ha, tôi chợt nhớ ra ngày xưa, tôi hỏng chuyện, lúc trước làm sao? Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Bạn đã bao giờ nghĩ căn nhà anh thuê không phải là nhà? Lão đạo mắt mù đục thấp giọng hỏi tôi, khiến cánh tay tôi nổi da gà. Ở phía đông của căn nhà không cho bạn đóng đinh phải không? Tối nay bạn quay lại và đóng một cái đinh là biết rồi. Chủ nhà tên là Chu Tình, một phụ nữ xinh đẹp khoảng 30 tuổi. Ngày đầu tiên thuê nhà, cô ấy đã nói cho tôi 2 quy tắc. Một, không thể đóng đinh vào tường. Cô ấy giải thích, bởi vì nhà của cô ấy luôn được bảo trì tốt, mẹ cô ấy không thích có lỗ trên tường, một lỗ cũng không được. 2, đừng gửi chuyển phát nhanh đến địa chỉ này. Mẹ cô ấy thích ăn cắp chuyển phát nhanh của người thuê, nếu làm mất đồ thì không chịu trách nhiệm. Bởi vì không phải là yêu cầu quá đáng, tôi không do dự đồng ý. Nhưng có một chuyện lạ xảy ra vào đêm tôi vào đây. Con gái tôi luôn nói trong phòng có mùi. Bố, hôi thối. Mở cửa sổ. Tôi nghĩ có lẽ đã quá lâu rồi không có ai ở, có mùi mốc hay gì đó. Và tôi bị viêm mũi và không thể ngửi thấy, vì con gái mà phải mở cửa sổ cả đêm. Ngày hôm sau tan làm vừa vào cửa, nhìn thấy mẹ của Chu Tình vẫy tay với tôi. Con gái anh ồn quá. Các ngươi tìm chỗ khác ở đi. Tôi già rồi, thích yên tĩnh. Tôi có cảm giác bị xúc phạm. Dì ơi, hôm qua chúng con mới chuyển đến đây, hôm nay bà lại muốn chúng tôi chuyển đi. Điều này quá không hợp lý. Chúng tôi đã ký hợp đồng thuê nhà. Tôi không muốn nghe điều này. Đây là nhà tôi. Tôi quyết định. Bà cụ còn tức giận hơn cả tôi, chỉ thiếu nói với tôi là đi. Tôi không giận nổi, đã gửi WeChat cho Chu Tình nói chuyện này. Buổi tối Chu Tình thành thật xin lỗi tôi. Nói mẹ cô ấy bị bệnh Alzheimer. Tinh thần cũng không bình thường lắm. 2-3 ngày tới, không còn thấy mẹ Chu Tình xuất hiện nữa. Hình như là bị Chu Tình nhốt trong phòng. Nhưng từ đêm đó, con gái tôi nha nha ngủ đến nửa đêm lại thức dậy, gọi mẹ. Bố ơi, con nghe thấy tiếng em trai và em gái khóc. Bố không nghe thấy. Con có gặp ác mộng không? Bố không phải là mơ. Đúng là có em trai và em gái đang khóc. Tiếp tục khóc, không có cách nào. Tôi chỉ có thể ôm con gái mở mắt đến sáng. Thực ra tôi cũng cảm thấy ngôi nhà này có chút kỳ lạ. Khi nhắm mắt vào ban đêm, luôn cảm thấy giường đang nhấp nhô theo mặt đất, giống như cái gì đang thở. Và mỗi sáng khi mở cửa, phát hiện luôn có một chuỗi dấu chân nước đến cửa phòng tôi. Trực giác nói với tôi là mẹ của Chu Tình đang làm trò. Sáng hôm sau, bà chủ nhà mở cửa, đi ra ngoài âm u nhìn tôi. Đi thôi, không đi thì không kịp nữa. Đừng trách tôi không nhắc nhở anh. Dì ơi, tại sao dì không thể giống như con gái của dì? Chấp nhận chúng tôi một mình đưa con gái đi, không dễ để tìm được ngôi nhà phù hợp. Nếu nó không phải con gái tôi thì sao? Bà già ngắt lời tôi, nhìn chằm chằm vào mắt tôi. Nếu như tôi nói nó là mẹ tôi thì sao? Bà lão bước từng bước về phía tôi, nắm lấy cánh tay tôi. Tôi sợ quá, đẩy bà ta ra, hoảng sợ chạy ra ngoài. Bệnh thần kinh thật kinh khủng. Nếu vậy, con gái tôi và tôi phải nghĩ đến việc chuyển nhà. Hôm đó khi đi làm về đi ngang qua cầu vượt, bị một thầy bói chặn lại. Chàng trai, bạn có muốn bói không? Khi tôi nghĩ về nó, gần đây tôi và con gái vậy thì bói một quẻ đi. Tiền quẻ, 3 đồng tiền được dắt ra ngoài. Có một cái thứ ba. Lão đạo hồ to không tốt. Hạ chấn thường khản. Một sự trùng lặp. Chấn vì lôi. Lôi vũ giao tha. Nguy hiểm trùng trùng. Môi trường khắc nghiệt. Có mùi máu trên người anh. Có chút mùi tanh. Nơi ở không yên bình. Tim tôi đập thình thịch. Liền hỏi thế nào là không yên bình. Bạn đã bao giờ nghĩ căn nhà anh thuê không phải là nhà? Lão đạo mù trợn mắt nói nhỏ hỏi tôi, không phải nhà là gì? Cánh tay của tôi nổi da gà. Chủ nhà không cho bạn đóng đinh vào tường đúng không? Tối nay cậu về nhà đóng một cái đinh là biết rồi. Lão đạo lại tặng tôi 2 tờ giấy bùa, nhớ kỹ. Sau khi đóng đinh xong, phải dán bùa này lên người.
Bất cứ điều gì bạn nghe thấy, nhìn thấy gì cũng đừng lên tiếng. Vì vậy, tôi nhanh chóng đi mua đinh và búa. Đến tối, sau khi con gái ngủ, tôi bật đèn ngủ và lấy giấy bùa ra, dán riêng cho tôi và con gái tôi. Lặng lẽ đứng dậy, lấy búa và đinh và đóng đinh vào tường. Không ngờ tường lại có độ đàn hồi, chỉ là lõm xuống một lát rồi bật trở lại. Nhưng bị đóng đinh một lần như vậy, hình nền trên tường bị rách một lỗ nhỏ, bên trong ẩn có cái gì đó đang vặn vẹo. Tôi cố gắng kiểm soát bàn tay đang run rẩy, một đòn đập mạnh. Anh, một tiếng hét chói tai vang lên. Tôi lặng lẽ lùi lại vài bước, che miệng lại, sau đó tôi ôm con gái chạy ra khỏi cửa. Lại thấy Chu Tình đứng ở cửa cầu thang lầu 2, lặng lẽ nhìn tôi. Nửa đêm anh làm gì vậy? Chu Tình mặc đồ ngủ, tóc xõa ra, nhìn tôi và con gái. Chu Tình từng bước đi về phía tôi. Anh ôm gối làm gì? Tôi nhìn xuống ngực mình. Da đầu tê dại. Trong tay tôi đúng là một cái gối. Con gái không thấy đâu. Tôi không quan tâm lý Chu Tình, quay người chạy lên tầng 3 xông vào phòng. Căn phòng trống rỗng. Trên mặt đất chỉ còn lại một đôi dép lê nhỏ. Căn nhà này là cái quái gì vậy? Một nỗi sợ hãi khủng khiếp ập đến với tôi ngay lập tức. Chu Tình chậm rãi tháo giấy bùa trên người tôi ra. Cái này là ai đưa cho anh? Đây là phù mê hồn. Mở mắt ra đi. Lúc này trời đã sáng, tôi ngẩng đầu nhìn mọi thứ trong phòng. Nha Nha đứng chân trần bên giường khóc gọi mẹ. Hình nền trên tường còn nguyên vẹn, cũng không có mùi tanh. Ngay cả cái búa và cái đinh cũng biến mất. Tôi chạy tới và ôm chặt con gái. Anh biết tại sao tiền thuê nhà của tôi rẻ thế không? Mấy năm nay có một nhà phát triển bất động sản nhìn thấy mảnh đất này, và nhà tôi là nhà còn lại duy nhất. Ngôi nhà này do cha tôi tự tay xây. Tôi lớn lên trong ngôi nhà này. Nó là sự tưởng niệm của cả nhà tôi. Tôi không thể chuyển đi được. Vì vậy, họ đã tìm cách đuổi người thuê nhà của tôi đi. Nguồn tài chính của tôi và mẹ tôi. Mẹ tôi bị bệnh tâm thần. Cho dù họ nói gì, đừng tin. Sau chuyện này, giờ tôi đã tỉnh táo hơn rồi. Chỉ cần nói rõ ràng, nói lên thắc mắc của mình. Chu Tình ha ha cười. Tất cả là do tôi không nói rõ ràng, làm anh sợ. Khi ngôi nhà này được cải tạo, sơn tường là bột vỏ sò. Bột vỏ sò mặc dù thân thiện với môi trường, nhưng dễ bị rơi bột. Sợ nhất đóng đinh. Một cái đinh sẽ làm rơi một miếng lớn. Cái người đưa bạn tờ búa không thể tin được. Tránh xa loại yêu nhân này ra. Có khó khăn gì cứ nói cho tôi biết. Đừng nhìn ra ngoài. Chu Tình nói như vậy, tôi hơi xấu hổ. Là bản thân nghi thần nghi quỷ, làm phiền mọi người đều ngủ không ngon. Ngày hôm sau khi ta làm đi ngang qua cầu vượt, khi tôi nhìn thấy tên đạo sĩ mù đó, tức giận đến nói. Không ngờ tôi vừa đến trước mặt ông ta lại nói, con anh mất rồi. Tôi cười lạnh. Con gái tôi đang ở nhà trẻ. Đừng nói dối nữa, kẻ lừa đảo. Tôi lấy ra tờ bùa chú mà ông ta đưa và ném vào mặt ông ta. Ông ta cầm tờ giấy bùa và sắc mặt tự lẩm bẩm, thật là tà khí. Bùa này bị cô ta hủy rồi. Giả vờ, tiếp tục giả vờ đi. Tôi lập tức chất vấn ông ta. Nhà phát triển cung cấp cho ông bao nhiêu tiền để ông đi lừa gạt? Cái gì? Lão đạo mù với khuôn mặt nghi ngờ. Ông ta sửng sốt rồi lắc đầu thở dài. Cẩn thận với chủ nhà. Mau chuyển sớm đi. Không thể dính líu tới cô gái đó, rồi khiến bản thân mình mắc kẹt ở đó. Nếu bạn không tin, hãy thử điều cấm kỵ thứ 2 mà cô ta nói. Giọng nói của đạo sĩ mù từ xa phía sau tôi truyền đến. Điều cấm kỵ thứ 2. Tôi nhớ điều cấm kỵ thứ 2 là không thể gửi chuyển phát nhanh đến địa chỉ này.